làm ấm áp cả gia đình. Nụ cười của mẹ chan hòa yên bình yêu thương. Nụ cười của con làm tươi thắm trong gia đình. Gia đình yêu thương vì có Chúa luôn ở cùng. Nguyện chia cho gia đình con dạy của mẹ nhẹ nhàng vững vàng cho con. Bổn phận của con phải luôn hiếu ngoan vâng lời, giữ lời mẹ cha hạnh phúc thắm tươi tràn hòa. Nguyện Chúa cho gia đình con đến buông cùng nhau hướng tâm cầu nguyện, dâng câu cảm tạ ân tình Chúa đã thương ban. Cùng ngồi bên nhau sẽ chia phúc âm Chúa dạy, đem vào thực thi tình Chúa mãi luôn dâng đầy. Nguyện Chúa cho gia đình con làm ấm